buổi chiếu phim Cuộc sống nhàn nhã của Dương Tử gây sốt. Tiêu Chiến cũng xuất hiện hoành tráng trên bản tin tối của CCTV, thể hiện sức hút vô cùng lớn của anh. Dương Tử đã lặng lẽ đặt lịch chiếu để ủng hộ bộ phim mới Cuộc sống nhàn nhã của Tiêu Chiến, trong khi hàng chục người nổi tiếng, bao gồm cả Hoàng Hiểu Minh, cũng thể hiện sự ủng hộ của mình. Sự xuất hiện của bộ phim trên bản tin tối của CCTV đã nhận được nhiều lời khen ngợi từ các phương tiện truyền thông chính thống và đạt được điểm số ấn tượng 9.7 trên Maoyan, với khán giả và giới chuyên môn đều đánh giá 5 sao. Gần đây, với sự nổi tiếng của bộ phim mới Cuộc sống nhàn nhã của Tiêu Chiến, ngày càng nhiều người nổi tiếng đặt lịch chiếu phim, trước đó là Hoàng Hiểu Minh, và giờ đây Dương Tử cũng đã lặng lẽ đặt lịch chiếu để ủng hộ Cuộc sống nhàn nhã. Điều này thực sự rất cảm động. Điều đáng nói là sau khi ra mắt, bộ phim cũng đã xuất hiện hoành tráng trên bản tin tối của CCTV, với các phương tiện truyền thông chính thức uy tín đưa tin, chứng tỏ sức hút vô cùng lớn của nó. Theo các báo cáo truyền thông, Dương Tử, người đã nhiều lần hợp tác với Daylight Entertainment và đóng chung với Tiêu Chiến trong Lời Thề Tình Yêu, cũng đã đặt kín rạp chiếu phim để ủng hộ bộ phim Tất Cả Về Tình Yêu, với sự tham gia của Tiêu Chiến, Bành Vũ Xương và Chu Đi Ấn. Sự kiện này đã gây sốt trên mạng xã hội, khiến mọi người không khỏi nhớ đến Lời Thề Tình Yêu, một tác phẩm kinh điển thực sự xuất sắc. Hơn nữa, Tất Cả Về Tình Yêu thậm chí còn được phát sóng trên bản tin tối của CCTV, chứng tỏ uy tín to lớn và tầm ảnh hưởng cũng như chất lượng không thể phủ nhận của bộ phim. Nhìn vào phản ứng của người hâm mộ, nhiều người đã bày tỏ sự chúc phúc và mong chờ trong phần bình luận. Một bộ phim hay xứng đáng nhận được sự ủng hộ như vậy. Bên cạnh Dương Tử, vô số người nổi tiếng khác cũng đã đặt kín rạp chiếu phim cho Tất Cả Về Tình Yêu, bao gồm Hoàng Hiểu Hồng, Triệu Kim Mai, Dương Dương, Đinh Ni, Quan Tiểu Thông, Mao Tiểu Thông, Trương Tĩnh Di, Lý Tần và Nhân Dân. Nhiều thương hiệu mà Tiêu Chiến làm đại sứ thậm chí còn đặt hàng trăm suất chiếu để ủng hộ bộ phim mới của anh. Chứng kiến những cảnh tượng như vậy luôn vô cùng cảm động và truyền cảm hứng. Thay đổi trạng thái, tác phẩm mới của Tiêu Chiến được giới thiệu trên bản tin CCTV. Phát hành 3 tín hiệu, Dương Tử không nói dối. Tên tuổi của Tiêu Chiến khá gây tranh cãi trong giới giải trí. Năm 2019, anh nổi tiếng chỉ sau một đêm với Trần Tình Lệnh, trở thành thần tượng nam hàng đầu của vô số cô gái trẻ. Tuy nhiên, điều này nhanh chóng kéo theo một loạt chỉ trích. Những lời lẽ như ngôi sao câu view, kỹ năng diễn xuất kém và chỉ dựa vào ngoại hình đã đeo bám anh như bóng ma suốt nhiều năm. Ai mà ngờ được rằng vào tháng 12 năm 2025, bộ phim Cuộc sống nhàn nhã của anh không chỉ phá kỷ lục doanh thu 100 triệu nhân dân tệ ngay trong ngày đầu ra mắt mà còn được lên sóng bản tin của CCTV. Sự thay đổi này diễn ra khá bất ngờ, khiến nhiều người phải đánh giá lại nam diễn viên từng bị gán cho rất nhiều nhãn mác này. Khi Dương Tử nói anh rất tài năng và tận tâm, liệu có bao nhiêu người thực sự tin cô ấy? Năm 2019 là một năm đầy biến động đối với Tiêu Chiến. Trần Tình Lệnh đã đưa anh lên đỉnh cao danh vọng chỉ sau một đêm. Lượng người theo dõi trên Weibo tăng vọt, các hợp đồng quảng cáo tới tấp và chỉ cần anh đi bộ trên đường phố cũng đủ gây tắc đường. Vào thời điểm đó, anh đắm mình trong hào quang của một ngôi sao hàng đầu. Khi bộ phim Ngọc Bích được phát hành, công ty sản xuất đã đặt nhiều kỳ vọng vào anh, tin rằng sự nổi tiếng của anh sẽ mang lại lợi nhuận phòng vé tốt. Tuy nhiên, sau khi bộ phim ra mắt, toàn bộ cư dân mạng bắt đầu chế giễu diễn xuất của anh. Vô cảm, lố bịch, vụng về, tất cả những lời lẽ cay nghiệt đó đều nhắm vào anh. Giải thưởng Chổi Vàng đã trao cho anh giải nam diễn viên gây thất vọng nhất. Mặc dù giải thưởng này không thực sự danh giá, nhưng nó lại gây tổn hại vô cùng lớn đối với một diễn viên. Trong thời gian đó, Tiêu Chiến bị công chúng coi là ví dụ điển hình của người chỉ biết đẹp trai chứ không biết diễn xuất. Cư dân mạng vốn đã có cái nhìn tiêu cực về các ngôi sao thần tượng và anh chỉ vô tình bị cuốn vào vòng xoáy đó. Một số người nói rằng anh chỉ là một khuôn mặt đẹp được tạo ra bởi vốn đầu tư, không có gì đặc biệt nếu không qua chỉnh sửa và xử lý hậu kỳ. Những lời chỉ trích này đã tạo áp lực rất lớn lên một diễn viên trẻ mới nổi. Năm 2021, Tiêu Chiến đảm nhận vai diễn trong Sao Đấu London Sao, một bộ phim cổ trang chuyển thể từ tiểu thuyết nổi tiếng. Người hâm mộ đặt nhiều kỳ vọng, tin rằng anh có thể chứng tỏ bản thân trong vai diễn này. Tuy nhiên, sau khi công chiếu, bộ phim lại thất bại thảm hại. Khán giả chỉ trích lối diễn xuất cường điệu, biểu cảm khuôn mặt không kiểm soát và những cái nhìn trừng trừng cùng hàm răng nghiến chặt thường xuyên của anh, cho rằng điều đó cực kỳ gây khó chịu. Một chàng trai trẻ đầy nhiệt huyết đáng lẽ phải được anh thể hiện như một màn kịch, lối diễn xuất quá lố khiến người xem cảm thấy khó chịu. Phần bình luận tràn ngập những dòng "tôi sẽ không xem phim này" và điểm đánh giá trên Douban thì thấp đến mức đáng thương. Thất bại này khiến Xiao Chan nhận ra rằng chỉ sự nổi tiếng và lượng truy cập trực tuyến thôi là chưa đủ. Ngành giải trí rất khắc nghiệt, khán giả sẽ không mua vé xem phim chỉ vì bạn nổi tiếng. Tác phẩm của bạn mới là điều thực sự quan trọng. Anh bắt đầu tập trung trau dồi kỹ năng diễn xuất, tham gia các lớp học, nghiên cứu các loại vai diễn khác nhau và cố gắng tìm kiếm bước đột phá.
Năm 2022, Xiao Chan và Yang Ji hợp tác trong bộ phim Lời thề tình yêu. Bộ phim nhận được phản hồi tích cực sau khi phát hành và diễn xuất của Xiao Chan rõ ràng tự nhiên hơn trước. Trong một cuộc phỏng vấn, Dương Tử nói rằng Tiêu Chiến rất tài năng, cực kỳ nghiêm túc với diễn xuất và luôn suy nghĩ làm thế nào để thể hiện nhân vật tốt hơn. Vào thời điểm đó, nhiều người nghĩ rằng Dương Tử chỉ đang lịch sự, dù sao thì trong giới giải trí ai mà không tâng bốc nhau trong các cuộc phỏng vấn. Nhưng Dương Tử luôn có tiếng tốt trong ngành, cô ấy nói thẳng thắn và hiếm khi nói những điều mình không nghĩ. Cô ấy đề cập rằng Tiêu Chiến thường xuyên trao đổi với đạo diễn trên phim trường về cách thể hiện nhân vật, đôi khi quay đi quay lại một cảnh nhiều lần để tìm ra biểu cảm xúc chính xác nhất. Những lời này không gây nhiều xôn xao vào thời điểm đó, mọi người vẫn cười và đặt câu hỏi về cô ấy. Không ai ngờ rằng, nhìn lại 3 năm sau, lời của Dương Tử lại đúng như lời tiên tri. Tiêu Chiến quả thực là một diễn viên tài năng, nhưng anh ấy cần thời gian và những vai diễn phù hợp để chứng tỏ bản thân. Năm 2025, Tiêu Chiến đóng vai chính trong Sao huyền thoại Xạ Điêu, anh hùng vĩ đại sao. Đây là một tác phẩm kinh điển của Kim Dung và nhân vật Quách Tĩnh đã được nhiều diễn viên thể hiện, mỗi phiên bản đều có những đặc điểm riêng biệt. Tiêu Chân cảm thấy áp lực rất lớn khi đảm nhận vai diễn này bởi vì khán giả có kỳ vọng rất cao đối với những bản làm lại tác phẩm kinh điển. Phản hồi sau khi phim ra mắt không được như ý, một số người cho rằng anh không thể thể hiện được bản chất chân thật và giản dị của Quách Tĩnh, rằng phong thái của anh thiếu tính gần gũi và vẫn còn chút gì đó giống phim thần tượng. Mặc dù đã tiến bộ hơn so với các vai diễn trước đây, anh vẫn chưa đáp ứng được kỳ vọng của mọi người. Kinh nghiệm này đã dạy anh rằng không phải vai diễn nào cũng phù hợp với mình, và việc lựa chọn đúng con đường quan trọng hơn là chỉ chăm chỉ làm việc. Vào tháng 5 năm 2025, bộ phim Sao huyền thoại Tạng Hải Sao của đạo diễn Trịnh Tiểu Long được phát sóng, với Tiêu Chân vào vai Vương Tạng Hải. Nhân vật này hoàn toàn khác với các vai diễn trước đây của anh, đó là một bậc thầy thủ công cổ đại bí ẩn và khó hiểu. Tiêu Chân đã nỗ lực rất nhiều để chuẩn bị cho vai diễn này. Anh ấy đã nghiên cứu sâu rộng về kiến trúc cổ đại và nghệ thuật cơ khí, thậm chí còn tìm đến các nghệ nhân bậc thầy để học hỏi các nghề thủ công truyền thống, tất cả nhằm mục đích làm cho cử chỉ nhân vật của mình trông chuyên nghiệp hơn. Đội ngũ làm phim cho biết anh ấy luôn có mặt trên phim trường, luyện tập lời thoại ở một góc tỉ mỉ trau chuốt từng chi tiết. Nhân vật Vương Tạng Hải đòi hỏi anh phải thể hiện được sự tận tâm của một người thợ thủ công, chiều sâu của một người đàn ông thông thái và sự chấp nhận bình thản trước những chuyện trần tục. Tiêu Chiến đã thể hiện được tất cả những phẩm chất này, đặc biệt là đôi mắt biểu cảm, thu hút khán giả với những biến đổi cảm xúc phức tạp. Nhiều người ban đầu nghi ngờ anh đã thay đổi suy nghĩ sau khi xem bộ phim. Một cư dân mạng bình luận rằng đây mới là hình mẫu của một diễn viên thực thụ, không chỉ dựa vào ngoại hình và sự nổi tiếng, mà để tài năng tự nói lên tất cả. Thành công của Sao huyền thoại Vương Tạng Hải Sao đã giúp Tiêu Chiến tìm được hướng đi trong sự nghiệp diễn xuất của mình. Anh nhận ra rằng mình không phù hợp với những vai diễn qua giống thần tượng, mà lại xuất sắc hơn trong việc thể hiện những nhân vật có chiều sâu và phức tạp. Kinh nghiệm này đã mang lại cho anh sự tự tin và giúp thị trường thấy được sự đa tài của anh. Vào tháng 12 năm 2025, bộ phim Sao cuộc sống thảnh thơi sao được phát hành với Xiao Chan thủ vai Mo Daxon. Nhân vật này là một người bình thường, không có gì nổi bật, sống bên lề xã hội, chật vật kiếm sống. Đạo diễn Công Sâng ban đầu khá do dự khi gặp Xiao Chan. Xiao Chan quá đẹp trai, khuôn mặt anh rõ ràng là của một nam chính phim thần tượng. Thật khó tin là anh có thể thể hiện một cách thuyết phục một nhân vật nghèo khó, vất vả. Công Sâng đã thẳng thắn bày tỏ mối lo ngại của mình, nhưng Xiao Chan lại kiên quyết một cách đáng ngạc nhiên, nói rằng anh sẵn sàng thay đổi vì vai diễn. Vì vai diễn Mo Daxon, Xiao Chan đã hoàn toàn lột xác. Anh yêu cầu cắt tóc ngắn, và nhà tạo mẫu đã cho anh kiểu tóc cạo sát rất bình thường, khác xa so với những kiểu tóc cầu kỳ trước đây của anh. Anh thậm chí còn yêu cầu chuyên gia trang điểm làm tối khuôn mặt để mô phỏng tác động của những giờ lao động ngoài trời. Trong quá trình quay phim, anh ấy cố tình khom lưng, cúi gập người, và dáng đi cũng khác thường, hoàn toàn thay đổi diện mạo tổng thể. Khổng Sinh nhớ lại rằng trong một cảnh Mo Daxon chạy quanh đường phố, ánh mắt của Tiêu Chiến đã khiến ông nổi da gà. Sự mệt mỏi, bất lực và đấu tranh đều được truyền tải qua ánh mắt của anh ấy. Anh ấy có thể khiến khán giả cảm nhận được tình cảnh của nhân vật mà không cần bất kỳ lời thoại nào. Khoảnh khắc đó, Khổng Sinh biết rằng Tiêu Chiến Sao chính là Sao Mo Daxon. Ông đã tìm được người phù hợp cho vai diễn này. Một sự việc tại buổi ra mắt phim đã để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng nhiều người. Nữ diễn viên Lưu Bạc Hà đã bật khóc sau khi xem phim, nói rằng bà rất xúc động trước diễn xuất của Tiêu Chiến. Sự chân thực khiến bà nhớ đến nhiều người bình thường mà bà đã gặp ngoài đời thực. Việc một nữ diễn viên kỳ cựu lại rơi nước mắt vì diễn xuất của một diễn viên trẻ cho thấy diễn xuất của Tiêu Chiến xuất sắc đến mức nào. Bộ phim Daxon đã thu về hơn 100 triệu nhân dân tệ trong ngày đầu ra mắt, một thành tích đáng kể trong thị trường phim hiện nay. Thành công về doanh thu phòng vé hay không phải là điều quan trọng nhất, điều quan trọng là khán giả đang bắt đầu công nhận khả năng diễn xuất của Xiao Chan và không còn gắn cho anh cái mác ngôi sao mạng nữa.
Một buổi tối tháng 12, bản tin thời sự của CCTV đã phát sóng một phóng sự về Daxon. Phóng sự đặc biệt khen ngợi diễn xuất của Xiao Chan, nói rằng anh đã thành công trong việc khắc họa một người bình thường, dễ gần, thể hiện tài năng của một diễn viên trẻ. Uy tín của chương trình thời sự buổi tối của CCTV ở Trung Quốc là không thể phủ nhận. Được xuất hiện và khen ngợi trên kênh này là một sự khẳng định to lớn đối với bất kỳ diễn viên nào. Điều này cho thấy Xiao Chan đã vượt qua ranh giới của ngôi sao mạng và được truyền thông, chính thống và các nguồn tin chính thức công nhận. Thái độ của cư dân mạng cũng bắt đầu thay đổi. Những người từng chỉ trích anh giờ đây thừa nhận rằng anh thực sự tận tâm với diễn xuất chứ không chỉ là diễn cho có. Một số người đã tìm lại những bình luận của Dương Tử cách đây nhiều năm, ca ngợi con mắt tinh tường của bà trong việc phát hiện tài năng, nhận ra tiềm năng của Tiêu Chiến từ sớm, biết rằng anh chỉ cần thời gian để chứng tỏ bản thân. Hành trình của Tiêu Chiến trong vài năm qua là một ví dụ điển hình về cách một ngôi sao nổi tiếng có thể chuyển mình thành một diễn viên dày dạn kinh nghiệm. Anh không bị ràng buộc bởi sự nổi tiếng, cũng không chọn cách ngủ quên trên chiến thắng. Thay vào đó, anh trau dồi kỹ năng diễn xuất từng bước một, tìm kiếm những vai diễn phù hợp với mình. Quá trình này rất gian khổ, đòi hỏi anh phải chịu đựng sự nghi ngờ, chế giễu và những thất bại. Tiêu Chiến không còn cần dựa vào sự nổi tiếng để chứng minh giá trị của mình nữa. Anh để cho tác phẩm của mình tự nói lên tất cả và giành được sự tôn trọng thông qua các vai diễn, từ giải thưởng chổi vàng cho phim Sao Ngọc Triều Sao đến chương trình truyền hình Sao Cuộc Sống Thảnh Thơi Sao của CCTV News. Hành trình này đã kéo dài 6 năm, mỗi bước đi đều được cân nhắc kỹ lưỡng. Câu chuyện thành công của Tiểu Chiến cho chúng ta thấy rằng trong ngành giải trí không có thứ gọi là sự nổi tiếng vĩnh cửu, chỉ có tài năng bền bỉ. Những người từng chế giễu anh giờ đây phải thừa nhận sự thay đổi của anh. Lời nhận xét của Dương Tử ngày xưa, tài năng xuất chúng và tận tâm, giờ đây dường như không hề phóng đại, mà là một dự đoán chính xác. Một diễn viên có thể thoát khỏi vòng xoáy nổi tiếng và tìm được phong cách diễn xuất riêng của mình xứng đáng được tôn trọng. Tiểu Chiến đã chứng minh trong 6 năm rằng chỉ cần sẵn sàng nỗ lực, ngay cả một ngôi sao nổi tiếng cũng có thể trở thành một tài năng thực thụ.